Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu từ nhóm vào bếp cùng Diễm Na Uy với một món bánh mì đang rất nổi tiếng tại Việt Nam. Đó chính là món bánh mì khoai tây Hawaii. Công thức này Diễm có sẵn rồi, vì vậy khi nhận được yêu cầu thì Diễm làm video chia sẻ liền luôn. Đây là chiếc bánh mì mà Diễm thấy mềm và ngon nhất trong những loại bánh mì ngọt. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh mì khoai tây Hawaii này với Diễm nha. Một trong những nguyên liệu không thể thiếu của món bánh mì này đó chính là khoai tây. Thì khoai tây mình lựa cái củ mà khi mà mình nấu lên ăn nó có cái độ bùi và dẻo nhẹ thì Diễm thấy mình làm bánh mì rất là ngon. Diễm dùng khoai tây ở bên này, nó gọi là khoai tây hạnh nhân đó. Khi mà mình bào ra mình sẽ thấy ở bên trong nó màu vàng rất là đẹp. Khoai tây gọt vỏ thì mình ngâm vào nước cho khoai không có bị đen, rồi mình cắt thành từng miếng nhỏ nha. Mình cắt cho đều, tại vì khi mình nấu đó, nếu mà miếng to miếng nhỏ thì miếng nhỏ nó sẽ dễ bị rã ra trước. Diễm cho nước lạnh vào nè, rồi bây giờ mình bắt lên bếp, mình để cái lửa lớn và mình nấu cho cái khoai này nó chín. Khi nước sôi thì mình cứ hạ xuống lửa trung bình, và Diễm lưu ý đối với cái khoai này và mình cắt nhỏ như vậy thì thời gian nấu khoảng từ 6 tới 8 phút. 6 phút mình nên kiểm tra nha, tại vì nếu mà mình lơ là tí xíu thôi là cái khoai này nó nhừ liền. Quan trọng là mình nấu cho nó vừa chín, sắn vào thấy nó nứt ra như vậy là mình vớt ra ha. Vớt ra đó thì Diễm sẽ đổ ra một cái rây, mình bỏ cái phần nước đi. Rồi mình để ở đây cho khoai nó nguội tí xíu. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Diễm dùng lại cái nồi mà hồi nãy Diễm luộc khoai luôn nè. Diễm cho vào 50g bơ lạc, tức là bơ không có muối. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi này lên bếp, mình để lửa trung bình nha. Và mình sẽ làm cho bơ nó tan hoàn toàn luôn. Như vậy thì sẽ giúp cho cái bánh mì khi nguội nó sẽ mềm, nó không có bị khô và cứng. Khi mà mình thấy bơ nó đã tan hoàn toàn và nó sôi như vậy thì mình tiếp tục mình khuấy nha, thêm khoảng 30 cho tới 45 giây nữa cho bơ nó thiệt là thơm và nó phải tan hết luôn đó. Nhắc khỏi bếp thì Diễm cũng tiếp tục Diễm đảo thêm tí xíu và mình lấy sữa từ trong tủ lạnh ra luôn, 120g mình cho vào liền. Vừa cho mình vừa khuấy, và mình để ý ở đây là bơ nó đã tan hoàn toàn, vì vậy khi mà Diễm cho sữa lạnh vào đó nó cũng không có bị đóng lại nha. Nếu mà mình thấy nó bị đặc lại thì mình cho lên bếp mình nấu cho nó tan ra. Khoai tây mình sẽ cân ra đây là 150g mình cân ngay cho nó chính xác. Rồi bây giờ Diễm dùng cái máy xay cầm tay đó, Diễm sẽ xay cho cái hỗn hợp này nó thiệt là nhuyễn và nó dẻo, nó mịn luôn. Nếu mà mình không có máy xay cầm tay thì mình cứ cho vào trong cối xay sinh tố đó mình xay. Cái hỗn hợp này sẽ giúp cho bánh mì nó vừa có cái độ mềm nè, để sang ngày nó vẫn mềm ngon, và sẽ làm cho cái vỏ của bánh mì nó bóng, nó mướt rất là đẹp luôn. Đó, nếu mà mình xay mình thấy lợn cợn thì mình có thể dùng rây mình rây lại ha. Bột để làm bánh mì này thì Diễm dùng bột bánh mì, hay là ở Việt Nam là bột mì số 13, mình cần 370g. Ở Na Uy đó thì Diễm dùng hiệu này. Hàm lượng protein của gói bột mì này là 12,1g, tức là tính trên 100g, đó là 12,1% nha. Diễm cho vào đây 100g đường bột, mình nên dùng đường bột thì giúp cho cái bánh nó sẽ mềm, nó xốp hơn, còn nếu mà mình không có thì mình dùng đường cát thường thôi. 100g đường này thì bánh nó sẽ có cái vị ngọt và thanh, nếu mà mình thích ăn lạc hơn thì mình dùng 80g. Diễm có thêm ở đây là 80g kem tươi. Ở Việt Nam thì mình dùng whipping cream ha. Kem tươi nó sẽ giúp cho bánh mì nó có một cái độ bóng ở bên ngoài và cũng làm cho bánh mì nó mềm hơn. Diễm cho vào đây 3g muối là 1/2 muỗng cà phê. 6g men nở không kích hoạt là 2 muỗng cà phê thiệt là đầy. Thì men nở này đó Diễm dùng men nở ngọt, tức là men dùng cho những công thức có lượng đường cao, là cái gói màu đỏ này nếu mà mình ở Na Uy. Còn nếu mà mình không có cái men ngọt này, mình dùng men lạc men làm bánh mì bình thường vẫn được nha. Nếu mà mình muốn cho bánh nó nở nhanh thì mình làm 8g. Còn nếu mà mình có thời gian hơn thì mình cứ dùng 6g. Như công thức Diễm chia sẻ thì cái bột ủ cần thời gian lâu hơn chút. Rồi mình cho thêm vào đây một cái trứng gà ha. Diễm cân luôn vỏ là 62g.
Rồi mình lấy cái hỗn hợp khoai tây sữa bơ á, mình cho hết vào luôn nha. Rồi mình dùng cái cây phết bột đó, mình sẽ trộn cho những cái nguyên liệu này nó thấm đều hết. Như vậy á, thì Diễm thấy á, khi mà mình nhồi nó sẽ dễ đều và nó nhanh hơn. Chịu khó mình trộn tí xíu như vậy ha. Mình trộn cho tới khi mà mình thấy không còn cái bột khô nữa là được. Và nếu mà nhồi bằng tay á, thì mình nên để cho bột này nó nghỉ khoảng 10 phút rồi mình hãy nhồi. Còn nhồi máy á, thì mình cứ cho vào mình nhồi liền. Bật máy lên á, thì Diễm để cái tốc độ thấp. Cái máy Diễm nó là 1700W, vì vậy Diễm để số 1. Còn nếu máy mình yếu hơn á, mình có thể để số 2, số 3. Mình nhồi ở cái tốc độ thấp này trong khoảng thời gian là 20 phút. Bột mình nhìn thấy rất là nhão nha. Nếu mà sau 15 phút á, mà mình thấy bột nó chưa róc khỏi cái thành của cái thao nhồi bột á, thì mình nên tắt máy và mình tém bột lại, giúp cái máy tí xíu thì nó sẽ nhồi được dễ dàng hơn. Đây là bột mà Diễm nhồi được sau 20 phút nè. Để Diễm kéo lên cho mình xem. Nó rất là mềm dẻo và thường nó hay bị chạy lên cái cây nhồi. Mình kéo nó xuống ha. Và mình tém những cái bột còn dính trên thành của cái thao nhồi xuống như vậy cho thiệt là gọn. Rồi mình tiếp tục mình bật máy tốc độ thấp và mình nhồi thêm 3 phút nữa thì cái bột này nó đạt. Bột này á, nhiều khi mình nhồi có thể mình nhìn mình thấy á, nó không có được giống như là bóng mướt và mình hơi lo. Nhưng mà quan trọng là khi mà mình nhồi xong đó, mình cầm thử cái miếng bột nè, mình kéo ra, mình thấy nó rất là dẻo và tạo được một cái màng mỏng luôn á. Dẻo dai rất là ngon. Đó, để Diễm kéo thử cho mình xem. Đó, như vậy thì cái bánh nó mới ngon nha. Và lúc mà mình nhìn xuống cái thành của cái thao nhồi đó, mình thấy nó dính như vậy thì mình cũng lấy cái đồ tém bột đó mình tém ra hết á. Mình cầm cái khối bột lên nó phải nguyên khối và nó dẻo. Nếu mà mình nhồi nó không kết dính lại được như vậy thì mình phải lấy ra cái mặt phẳng và mình đập bột ha. Mình đập vài lần là bột nó săn lại à. Mình túm bột lại và bây giờ mình ủ cho bột nó nở gấp đôi. Thì tùy cái nhiệt độ của nhà mình á, bên Diễm đang là mùa đông, cái nhiệt độ trong nhà nó 21-22 độ C à. Vì vậy á, Diễm phải ủ cái thời gian là khoảng 120 phút. Còn Diễm nghĩ nếu mà nhiệt độ nóng như ở Việt Nam thì từ 60 cho tới 75 phút là bột đạt. Mình lấy cái màng bọc thực phẩm đó mình đậy lại nha, tránh cho bột bị khô. Làm bánh mì á, nếu mà mình có thời gian thì mình nên ủ bột ở cái nhiệt độ mát á, thì Diễm thấy cái bánh mì nó sẽ có cái độ dai nó mềm ngon hơn. Đây là bột mà Diễm đã ủ được khoảng 120 phút nè, nó nở căng mịn như vậy. Gấp đôi và rất là to ha. Thì bây giờ mình mới lấy bột ra mặt phẳng và mình làm cho những cái bọt khí ở trong bột đó, nó bể hết. Nếu mà mình thích cái bánh nó có cái màu vàng hơn á, thì khi mà mình trộn bột đó, mình cho thêm vào 20g bột custard, tức là bột kem trứng, ở Việt Nam còn gọi là bột sư tử đó, thì cái bánh nó sẽ có cái màu vàng đẹp hơn. Hôm nay Diễm hết rồi nên Diễm không có cho. Đó, mình cứ đấm hết cái bọt khí ra ha. Và bây giờ mình chia bột ra làm 3 phần bằng nhau. Thì cái khối bột này đó mình chia làm 3 thì mỗi phần nó khoảng 290g. Mình chia đều ha, tại vì mình sẽ nướng 3 cái bánh cùng một lúc đó. Vì vậy bánh nó chín đều hơn. Rồi bây giờ nè, mình cứ túm bột lại, mình xem Diễm làm nha. Mình túm cho nó chắc tí xíu thì khi mà mình nướng á, nó không có bị bung ra, nó giữ được cái hình tròn. Đó, mình cứ túm vô ngay giữa. Rồi mình viết cái mí bên dưới. Rồi mình đặt cái miếng bột xuống. Và mình dùng hai cái bàn tay của mình xoay nó như vậy nè. Cho nó tạo được cái hình tròn và nó chắc hơn. Bột này rất là mềm ha. Đó, như vậy là được. Vị nướng bánh á, thì mình lót một cái tờ giấy nướng bánh ở bên dưới nha. Và mình mang bột này đi, mình ủ thêm một lần nữa. Để cho tránh cái mặt bột nó bị khô đó thì Diễm cho vào trong lò nướng, Diễm ủ. Cho vào trong lò nướng, nhưng mà Diễm không có bật lò gì hết nha. Mình chỉ cho vào trong lò nướng cho nó kín thôi. Tại không khí bên Diễm mùa đông nó rất là khô. Và mình sẽ ủ bột trong khoảng thời gian từ 45 cho tới 60 phút. Nhiệt độ mà nóng á, thì Diễm nghĩ khoảng 35-40 phút mình nên lấy bánh ra để mình làm nóng cái lò nướng là vừa rồi. Đây là bột mà Diễm ủ được 55 phút nè. Mình thấy ha, bánh nó nở gần như gấp đôi và mình sờ vào mình thấy bột nó mềm. Có một cái độ đàn hồi rất là nhẹ.
Để phết bánh á, thì mình dùng một cái trứng gà ha, cả lòng trắng và lòng đỏ, và Diễm thấy mình chỉ cần dùng trứng gà thôi, không cần phải pha thêm sữa gì hết. Đơn giản như vậy mà cái bánh khi mà mình nướng xong á, cái màu đẹp, rất là đẹp luôn á. Mình đánh cho lòng đỏ với lòng trắng á, nó đều với nhau. Rồi mình dùng cái cây cọ đó, mình phết đều lên bánh hết là được. Trong thời gian này á, thì mình đi làm nóng cái lò nướng trước nha. Lò nướng nóng đủ rồi thì mình mới cho bánh vào mình nướng. Và bánh này á, Diễm sẽ để nó ở cái rãnh thứ hai của lò từ dưới đếm lên. Mình không để rãnh ngay giữa nha. Tại mình để trên cao quá thì cái mặt bánh nó vàng rất là nhanh. Và mình sẽ nướng ở cái nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian là 20 phút. Lò nướng á, thì Diễm để hai lửa trên và dưới, Diễm không có bật quạt. Với cái lượng bánh này và cái thời gian ủ bánh nở như vậy thì Diễm nướng chính xác 20 phút, Diễm thấy bánh chín rất là ngon. Khi mà vừa lấy bánh ra thì mình thấy mình sờ vào cái mặt bánh nó cứng nha, chứ nó chưa có mềm. Đó, rồi nó cứng giống như nó giòn luôn đó. Nhưng mà mình phải để cho bánh nó nghỉ khoảng từ 15 cho tới 30 phút á, thì cái vỏ bánh bắt đầu nó sẽ mềm và nó co lại, màu nó bóng, nó đẹp hơn nhiều lắm. Đó, cái này là Diễm để nguội được gần 30 phút rồi nè. Mình sờ vào mình thấy rất là mềm luôn. Như vậy mới đạt ha, như vậy mới đúng là cái bánh mì khoai tây. Cái vỏ bánh mì này khi mà mình ăn mình có thể xé nó ra được luôn. Nếu mà mình không ăn liền đó thì mình để cho bánh nguội, rồi mình cho bánh vào trong cái túi ni lông đó, mình cột kín lại, mình để 1-2 ngày, Diễm thấy 3 ngày vẫn ngon luôn. Hoặc là nếu mà muốn ăn lâu hơn thì mình cất vào trong tủ đông đá nha. Đó, để Diễm cắt cho mình xem. Rất là mềm luôn, không có dám cầm vào cái bánh. Tại cái bánh này nó mềm lắm, khi mà mình cầm thì cái bên trong nó dễ bị bết lại đó. Vì vậy á, làm cho cái bánh khi ăn nó sẽ có một cái độ dẻo khác với lại những cái loại bánh mì ngọt khác. Đó, mình sờ vào mình thấy nè, mềm cực kỳ luôn á. Để Diễm cầm thử một miếng lên cho mình xem. Cái vỏ bánh rất là đẹp luôn, vừa bóng vừa mướt. Và bánh này á, mình nhìn cái phần đế bánh á, thường giống như nó hơi bị bết. Nhưng mà do có khoai tây đó, bánh nó nguội, nó co lại, chứ không phải là mình nướng chưa chín nha. Mình ăn nó sẽ có cái độ dai và dẻo. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh mì thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.